Final Fantasy 17 sẽ được giao cho thế hệ nhà phát triển trẻ. Một nhân vật chủ chốt đằng sau loạt game Final Fantasy cho biết Final Fantasy 17 có thể được làm bởi thế hệ nhà phát triển trẻ. Trong một cuộc phỏng vấn gần đây với cựu chủ tịch Shugu Wild Studios là Shohei Yoshida, nhà sản xuất Final Fantasy 16 Naoki Yoshida đã cho biết rằng các nhà phát triển trẻ hơn nên dẫn đầu phát triển tựa game Final Fantasy 17 tiềm năng thay vì những nhà phát triển cũ. Mặc dù cuộc phỏng vấn đề cập đến sự phát triển của Final Fantasy 16 là chính nhưng Naoki Yoshida có nói thêm về series và chia sẻ rằng vẫn chưa có gì được quyết định về tương lai của thương hiệu này. Cuộc phỏng vấn diễn ra trong lúc loạt game Final Fantasy đang chuẩn bị cho lịch phát hành bận rộn vào năm 2024, với Yoshida và Creative Business Unit 3, CBU3, sẽ đứng đầu hai tựa game. Một trong những trò chơi được mong đợi nhất vào đầu năm 2024 là Final Fantasy 7 Rebirth sẽ là tựa game khởi động cho Square Enix vào ngày 29 tháng 2. Đối với CBU3, DLC thứ hai của Final Fantasy 16, The Rising Tide, sẽ ra mắt vào mùa xuân. Cuối cùng, mùa hè sẽ là màn ra mắt của Final Fantasy 14, Dawnrail, bản mở rộng thứ 5 của trò chơi. Tại thời điểm hiện tại thì cả Dawnrail và The Rising Tide đều không có ngày phát hành cụ thể, vì vậy người hâm mộ phải chờ thêm thông tin. Dù phải lựa chọn từ ngữ rất cẩn thận để không tiết lộ điều gì nhưng nhà sản xuất của FF14 và FF16 vẫn mang đến cho người hâm mộ một số mẫu tin đáng giá. Hơn một giờ sau cuộc phỏng vấn do Shuhei Yoshida tổ chức trên kênh YouTube của Học viện Khoa học và Nghệ thuật Tương tác, người đứng đầu Creative Business Unit 3 đã nói về việc các nhà phát triển trẻ hơn nên là người dẫn dắt một dự án Final Fantasy 17 tiềm năng. Yoshida nhấn mạnh lại rằng Square Enix chưa quyết định gì về dự án nhưng sau khi làm việc với hai tựa game Final Fantasy 9, anh muốn thấy các nhà phát triển mới và các nhà lãnh đạo mới có cơ hội mang đến những ý tưởng mới và câu chuyện mới cho dòng game Final Fantasy, thay vì những nhà phát triển cũ đã đồng hành cùng Final Fantasy trong nhiều năm qua. Hiện tại, tôi chỉ có thể nói rằng chưa có gì được quyết định. Điều đó có nghĩa là nếu tôi phải nói bất cứ điều gì về điều đó, tôi đã có cơ hội làm việc trên hai trong số các tựa game, 14 và 16, vì vậy có lẽ đã đến lúc nhường chỗ cho một người mới, bạn biết đấy. Thay vì để những nhà phát triển cũ xử lý tựa game tiếp theo, tôi nghĩ ở một khía cạnh nào đó sẽ tốt hơn nếu hướng về tương lai và thu hút một thế hệ trẻ hơn, với sự nhạy cảm trẻ trung hơn, để tạo nên một FF mới với những thách thức phù hợp với thế giới ngày nay. Naoki Yoshida. Vì series Final Fantasy nổi tiếng về việc luôn đổi mới và phát triển từ những gì trước đó, Yoshida hy vọng rằng bất kỳ ai phụ trách trò chơi Final Fantasy tiếp theo sẽ có tâm lý để biến nó thành tựa game theo cách họ muốn. Cho dù đó là một tựa game tập trung vào hành động như Final Fantasy 16 hay quay trở lại phong cách chiến đấu theo lượt đặc trưng trong bộ sưu tập Final Fantasy Pixel Remaster, Yoshida nói rằng việc người chơi cảm thấy vui vẻ với trò chơi trong nhiều năm tới sẽ là điều mà các nhà phát triển chú trọng khi tạo ý tưởng cho các trò chơi Final Fantasy. Với các bản mở rộng chuẩn bị ra mắt cho cả Final Fantasy 14 và Final Fantasy 16, Yoshida và nhóm của anh ấy sẽ có rất nhiều thứ phải làm vào năm 2024. Chỉ có thời gian mới có thể biết được tương lai của loạt game Final Fantasy sẽ hình thành như thế nào và điều đó sẽ rất đáng để trông đợi với các game thủ là fan ruột của series.